Xin chào tất cả các bạn đó channel của mình. Hôm nay mình sẽ thử thách làm bốc thăm trang trí slime nha. Bắt đầu thôi. Đây mình đã chuẩn bị một cái slime basic nha, cực kỳ đã. Và vậy nha các bạn. Nếu mình có thời gian mình sẽ làm slime trong mình bốc thăm nha. Đây, slime basic. Đây là nguyên thứ hai mình nha, mình bắt này. Đầu tiên là đây các bạn, vỏ sò. Xong mình bỏ ra để mình lấy vỏ sò. Đây vỏ sò mình đã mua. Từ mình trang trí nó nằm vỏ sò. Tiếp theo sẽ đến là hương ngẫu nhiên này các bạn, hương ngẫu nhiên. Để mình lấy mấy con vỏ sò này ra hả? Nào mình làm xong mình trang trí. Hương ngẫu nhiên mình sẽ lấy hương cam các bạn. Nó bị chảy với các bạn nên mình chấm đi. Mình khỏi cắt. Mình mới mua ở trên thương mạng các bạn. Màu cam mình trộn lên nha các bạn. Tiếp theo sẽ đến drum ngẫu nhiên. Mình lấy drum hả? Drum của mình nè. Mình sẽ lấy drum bánh con ghế này đi nha. Nè, thôi mình lấy ra đi không để tiếp sau. Tiếp theo sẽ đến tiếp theo neo các bạn. Neo là các bạn nha. Neo để mình lấy neo ra. Để mình đổ qua đây đi hồi mình để đây nè các bạn. Để bên này nè. Tiếp theo sẽ đến cốm tròn. Mình cũng để qua mặt bàn bên đây để mà hồi mình trang trí cho đẹp. Tiếp theo bên đây màu vàng nha các bạn, màu vàng. Để mình lấy màu vàng ha. Xíu. Màu vàng nha các bạn. Màu vàng chắc slime đẹp đẹp chút hết trơn. Mình rất là mong slime đẹp. Đừng xấu không thấy ai luôn cơ. Xấu mấy anh coi kìa. Ngồi cho điều á các bạn. Không biết sao để màu nữa. Tiếp theo